mới rộng. Thôi nha. Đi, hai đứa đi nào. Viết cho này, cho này. À, cho nó con này. Con chạy rồi ông ơi. Ông đâu về vậy? Ông đâu vậy? Ông sáng ăn gì chưa? À vậy hả? Ồ, bắp ngon nha. Con lấy một trái ông nha. Dạ, để ông đi rừng đấy hả? Có một chuối ngon này nè. Ủa, chỉ đâu đây ông? Ông mua chợ về hả? Rồi nha. Rồi, ông đi rừng đi nắng nha. Buồn thôi, ca chỗ này yếu quá, lâm gian cho nó thôi.
út nữa này. Ừ. Đây đây đây. Ừ. Không. Về buồn nhỉ. Ôi châu khỉ. Hôm nay đi rừng với ông về đó hả? Ông mang nước cho con nha. Ồ. Trời ơi, nó nhảy qua con ông này. Hả? Quen biết gì không? Hả? Qua bên ông này. Ôi, nó theo con kìa. Ông uống nước nha. Dạ, để con lấy nước cho ông. Một con mời nồng hơi nóng không ạ? Hơi nóng. Sáng ông bắt muông thì quá rồi không? Ông muông ấy, bọn là săn đấy. À, bọn đi săn về hả? Ừ. Ngoan ha. Sáng giờ ăn được gì chưa ha? Nó ăn không? Nó ăn chuối vậy. Ăn chuối hả? Cái thằng săn đấy nó cùng lính bán mà ngày mai nó mới bán cho ấy. Vậy hả? Tồi quá hả? Qua cây nó nhổ qua Nó bắt trong rừng về đâu hả? ra cùng Con bé nó chắc sạt lạc đâu nó bắt được chứ nhá. Cùng ngoan không hả? Chỉ ngoan đi nhá. mua nhớ mình nó cô nhé. Con này nó uống được sữa chứ không hả? Uống sữa đó hả? Chắc mình mua sữa cho nó uống. Ôi chú heo. Chắc nó khát nước không ạ? Này, trong nước này. Này. Có tên chưa không? Chưa có tên hả?